Hi, chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh của Phương. Tiếp nối cho series những cái tập giới thiệu về căn hộ mẫu, căn hộ bàn giao tại dự án Lancaster Legacy, căn hộ siêu sang tại trung tâm quận 1. Nếu như mà quý anh chị mình có cái nhu cầu muốn sở hữu một trong những cái bộ sưu tập bất động sản hạng sang, vừa khan hiếm lại vừa nằm ở trung tâm thành phố sau khi mà Hồ Chí Minh sát nhập vào những cái tỉnh khác, thì những cái sản phẩm này là những sản phẩm cực kỳ khan hiếm hai quý anh chị. Rồi, ngày hôm nay thì Phương sẽ giới thiệu tới quý anh chị căn 3 phòng ngủ ở vị trí tầng 21 ở tháp C với tên thương mại là Celeste. Đây là căn số 01 hai quý anh chị, và cũng sẽ được bàn giao y hệt như những cái căn khác mà Phương đã quay clip và chia sẻ tới quý anh chị. Điều khác biệt của căn 3 phòng ngủ này là mình sẽ có thêm một cái cửa nhỏ ở bên cạnh. Đây, cửa này hai quý anh chị mình có thể mở ra, mở thoải mái. Và cũng sẽ được bàn giao là hệ thống cửa chống cháy 3 lớp, mắt thần ở trên, mắt thần ở dưới, cho các bé nhà mình có thể nhìn và nhận biết được không gian bên ngoài. Hệ thống khóa 4 chức năng nhập khẩu từ châu Âu. Rồi, bước vào không gian đầu tiên, Phương thấy là chủ đầu tư bố trí sẵn cho mình một cái khoảng không gian trống như này. Phương nghĩ cái khoảng không gian trống như này thì quý anh chị có thể thiết kế thành một cái phòng studio hay là một cái không gian gì đó nho nhỏ cho nhà mình sử dụng. Hiện tại thì chủ đầu tư đang bố trí những cái bàn những cái bàn ngồi trò chuyện với nhau như này ha quý anh chị. Rồi đó là bên phải căn hộ. Còn bên trái thì đó chính là cái hệ thống Panasonic Videocon. Đây, không gian này là không gian mình có thể để những cái vật dụng cá nhân ở trong gia đình của mình. Đây, hệ thống tủ để giày rồi các thứ ha quý anh chị. Đây, đấy có một đôi giày là bên phía cư dân cũng sắp ở đó, Phương nghĩ như vậy. Đây, cái chỗ này là quý anh chị mình có thể để một cái tủ lạnh này Phương thấy là cực kỳ to, cực kỳ rộng luôn, và hai cánh ha quý anh chị. Đây, Phương mở ra sẵn ha. Wow, trong này quá trời nước luôn. Rồi, không gian này là không gian bếp. Không gian bếp thì nó sẽ được thiết kế khác so với căn 2 phòng ngủ và căn studio ở một cái là cái bếp này nó giấu kín thưa quý anh chị. Nó giấu kín vào ở bên trong như này và bên ngoài không thể nào mà thấy được. Thì đây chính là một trong những cái phong cách thiết kế mà cho thấy cái sự phong thủy cũng như là cái tỉ mỉ chi tiết đến từ chủ đầu tư tập đoàn Trung Thủy ha. Đây là cái chiều rộng, nó khoảng cỡ gần 1m8 quý anh chị ạ, khoảng cỡ gần 1m8 ha. Rồi, bên này thì là hệ thống bếp và kéo dài từ đây cho tới xuống dưới kia luôn. Thì tủ bếp trên, tủ bếp dưới cũng sẽ được bàn giao. Mặt bếp lát đá, hệ thống bồn dừa, hệ thống vòi dừa, hệ thống bếp được nhập khẩu từ Pháp, cũng giống như tất cả những căn khác thôi. Đây, tường xá. Điều đặc biệt thêm một cái nữa là căn này thì Phương thấy có một cái không gian này ở đây. Không gian này là Phương nghĩ có thể bố trí thêm một cái không gian tủ để giày, hay là Phương nghĩ rằng là quý anh chị mình có thể tận dụng thành bố trí thêm ở bên này thành một cái phòng nữa cũng được. Phòng này là phòng để đồ này quý anh chị, phòng để đồ ha. Và đây là cái lô ra của cái căn 3 phòng ngủ này. Căn này thì lên tới là hơn 120m² ha quý anh chị, hơn 120m², và cũng sẽ được bàn giao thiết kế y hệt như này. Đó chính là những cái chân len tường được thiết kế tỉ mỉ để sau này quý anh chị mình có thể làm cái dòng dọc phơi quần áo ở trong đây ha quý anh chị. Rồi, tôi sẽ mời quý anh chị mình di chuyển tiếp đến cái công năng tiếp theo ha. Bếp cho các chị em nấu nướng tha hồ thỏa thích, giấu kín ở trong này, trò chuyện với nhau, nói xấu chồng hay làm gì tuyệt vời luôn. Rồi, tiếp theo đây chính là cái không gian phòng khách kết nối với cả không gian vừa rồi Phương chia sẻ thì nó khá là rộng, nó kết nối với nhau thành một cái này. Và cũng giống như cái căn 2 phòng ngủ thì cái đây chính là cái cửa ha quý anh chị. Cửa ha, rất là rộng, rất là to luôn. Và Phương kéo ra như này cũng khá là khó này quý anh chị. Đâu thì Phương mở lên thôi. Căn này mở hơi khó ha quý anh chị ơi. Có thể là đang khóa lại để thi công thêm một cái để Phương mở bên này thử xem. Khóa rồi quý anh chị ơi. Ở đây được rồi. Phương mời quý anh chị. Đây, mở cái cánh cửa này là cực kỳ nặng ha. Đó, hệ thống cách âm rồi hệ thống làm rất là tốt. Đây là chứng minh cho sự tỉ mỉ và chi tiết của chủ đầu tư này. Wow, những cái này là để cho cái cửa của mình sẽ không bị xước, cũng như là làm đóng lại cho nó nhẹ nhàng êm ái. Bên này cũng thế này quý anh chị. Đây, đó là một những cái chi tiết rất là nhỏ nhưng mà chứng minh cho được là cô Thủy này cô làm ra dự án cũng khá là ổn, khá là ok. Đây là cái tầm nhìn view của ban công của 3 phòng ngủ ha quý anh chị. Đây, mình sẽ không bị chắn view bởi bất kỳ một cái tòa nhà nào khác ha quý anh chị. Cực kỳ đẹp. Ban công này mà buổi tối ra ngắm view thành phố, lên đèn rồi ngồi trò chuyện với nhau, gia đình mình tâm sự cũng khá là ok. Phương thấy thì nếu như mà quý anh chị mình là một trong những cái
một trong những vị khách hàng mà muốn sưu tập những cái bất động sản hạng sang tại trung tâm quận Nhất thì nên cân nhắc về cái dự án Lancaster Legacy này. Bên trong này là mình có thêm một cái phòng ngủ nữa, nhưng mình hiện tại là đang tận dụng là để những cái đồ để mà hoàn thiện nhanh cái căn hộ này bàn giao cho khách hàng, nên hiện tại thì cái phòng này thì Phương xin phép Phương sẽ không vào được ha quý anh chị. Rồi tiếp tục, ở đây thì mình sẽ có hai cái phòng này nữa, bên kia là một phòng và bên này thì là hai phòng, căn này 3 phòng ngủ ha quý anh chị. Đây, không gian này là không gian nhà vệ sinh, cũng sẽ được bàn giao y hệt chi tiết cho mình, lavabo rồi bồn cầu, hệ thống tắm rửa tắm đứng ha quý anh chị. Tất cả thương hiệu là đến từ Toto, là một trong những thương hiệu cực kỳ nổi tiếng. Và đây là một cái hệ thống kính ngăn không gian giữa không gian tắm và không gian vệ sinh cá nhân ở bên này. Rồi, cái gam màu thì khá là đẹp, y hệt những cái căn vừa rồi Phương chia sẻ với quý chị. Bây giờ thì Phương sẽ mời quý anh chị mình vào cái phòng đầu tiên. Đây, phòng ngủ này là cái phòng ngủ nhỏ và được bàn giao cho mình là hệ thống sàn gỗ full kính từ sàn cho tới trần như này, với cái tầm view panorama cực kỳ đẹp. Cùng với đó là cái điểm khác biệt của những căn 3 phòng ngủ, 2 phòng ngủ so với những căn studio, đó chính là cái hệ thống tủ quần áo. Đây, tủ quần áo với gam màu như này được thiết kế khá là đẹp, giấu kín, và hệ thống máy lạnh âm trần ha quý anh chị. Hệ thống máy lạnh âm trần. Rồi, tôi sẽ mời quý chị mình đến với cái phòng ngủ tiếp theo. Đây, phòng ngủ này thì là phòng ngủ master và nó có thêm một cái nhà vệ sinh nữa ở bên trong này ha quý anh chị. Nhà vệ sinh thì Phương thấy là cũng được bàn giao như vậy thôi, nhưng mà có một cái điều đặc biệt. Cái điều đặc biệt thứ nhất, mình không nói về lavabo, mình không nói về cái gương, về cái tủ gương rồi này, mình sẽ nói về chỗ đi vệ sinh. Chỗ đi vệ sinh này thì sẽ giống như những khách sạn 5 sao khác, là nó sẽ không có cái khu vực ở dưới và nó sẽ được gắn vào đây, và được thiết kế theo cái mô hình thông minh ha quý anh chị. Đây, từng những cái thiết bị này đều là được thiết kế khá là tỉ mỉ chi tiết. Và cái điều đặc biệt nữa là cái phòng ngủ master này của mình là sẽ không chỉ có cái hệ thống tắm đứng, và mình sẽ có thêm một cái bồn cầu nữa. Xin lỗi, sẽ có thêm một cái bồn tắm nữa ha quý anh chị. Đây, wow, buổi chiều mà về nhà nằm tắm rửa ở đây chill một chút xíu thì khá là ok ha quý anh chị. Cửa kính ở đây chia phòng tắm và phòng vệ sinh. Rồi trong này thì sẽ là phòng ngủ. Không gian phòng ngủ này thì được bố trí cũng khá là thoải mái và khá là rộng rãi. Căn 3 phòng ngủ này thì cũng nằm ở vị trí góc, cho nên là nó sẽ có cái tầm cửa kính kéo dài từ đây qua tới đây, hình chữ L, full kính từ sàn cho tới trần ha quý chị. Vẫn là cái tầm nhìn view đẹp tuyệt vời ra bên phía khách sạn Nico rồi trung tâm quận Nhất. Đây, tất cả những cái hệ thống này, máy lạnh âm trần, rồi tất tần tật thông tin chi tiết. Như vậy là Phương cũng đã chia sẻ và giới thiệu, đưa quý anh chị mình đi tham quan hết một vòng của cái căn 3 phòng ngủ hơn 120m² như này tới quý anh chị mình tham khảo. Thì nếu như mà quý anh chị có nhu cầu muốn đi tham quan thực tế cái căn hộ 3 phòng ngủ này và những căn hộ khác tại dự án Lancaster Legacy thì hãy liên hệ tới Phương qua số hotline ở trên màn hình, hoặc là nhắn tin qua Zalo qua số điện thoại này của Phương, thì Phương sẽ cung cấp những cái thông tin chi tiết nhất về dự án Lancaster Legacy này. Và hiện tại về giá bán của dự án đang dao động từ 250 triệu m², đã full hết tất cả những cái chi phí. Và nếu như mà quý anh chị mình muốn đi tham quan thực tế thì hãy liên hệ tới Phương ha. Rồi, đừng quên để lại cho Phương một like, một bình luận hay là một đăng ký kênh để Phương có thể ra được nhiều những video chất lượng hơn về dự án Lancaster Legacy này trong tương lai. Cảm ơn quý anh chị đã xem hết video ạ.